thế giới quanh ta nè. Xuất phát không quyết định đích đến. Bạn sinh ra trong một gia đình nghèo. Bạn không chọn điều đó. Bạn không chọn cha mẹ, không chọn nơi mình lớn lên, không chọn điều kiện bắt đầu. Có người vừa sinh ra đã có sẵn đường. Có người vừa mở mắt đã thấy trần nhà thấp. Không công bằng. Nhưng cuộc sống chưa bao giờ hứa sẽ công bằng. Vấn đề không nằm ở điểm bắt đầu, mà nằm ở cách bạn sống sau khi đã biết mình đang ở đâu. Có một điều rất thật, nghèo không chỉ là thiếu tiền, nó là thiếu lựa chọn. Bạn muốn học, nhưng phải đi làm. Bạn muốn nghỉ, nhưng không dám. Bạn muốn thử, nhưng không có quyền sai. Người có điều kiện, sai một lần, họ học. Người không có, sai một lần, có thể trả giá rất lâu. Nên nói rằng ai cũng có cơ hội như nhau là nói cho dễ nghe, không phải nói thật. Nhưng cũng có một điều khác, ít người muốn đối diện. Không phải ai nghèo cũng bị kẹt mãi. Có người đi lên, chậm nhưng chắc, không ồn ào nhưng rõ ràng. Khác biệt nằm ở đâu? Không phải ở may mắn hoàn toàn, mà ở cách họ phản ứng với hoàn cảnh của mình. Có hai kiểu người. Một kiểu nhìn vào cái mình không có và dừng lại ở đó. Họ giải thích rất giỏi tại sao mình không làm được. Nghe hợp lý, nghe đúng, nhưng không thay đổi gì. Kiểu còn lại, họ cũng thấy thiếu, nhưng họ nhìn vào cái mình còn sức, còn thời gian, còn khả năng học. Họ không phủ nhận khó khăn, nhưng họ không dùng nó làm điểm dừng. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng thực tế rất khó. Vì khi bạn ở trong thiếu thốn, bạn không chỉ thiếu tiền, bạn thiếu cả niềm tin, thiếu người hướng dẫn, thiếu môi trường, thiếu cả những ví dụ để tin rằng mình có thể khác đi. Nên nhiều người không phải không cố, mà là không biết phải cố theo hướng nào. Cứ đi, rồi lại quay về chỗ cũ. Cứ làm, rồi lại rơi vào vòng lặp. Đó là cái bẫy nguy hiểm nhất. Không phải nghèo, mà là nghèo nhưng quen. Quen với việc phải chịu, quen với việc không có, quen với việc bỏ qua. Lâu dần, bạn không còn thấy nó là vấn đề. Bạn bắt đầu sống chung. Và khi đã sống chung, bạn sẽ không tìm cách thoát. Đây là điểm ranh rất mỏng giữa chấp nhận và đầu hàng. Chấp nhận là hiểu mình đang ở đâu để tìm cách đi tiếp. Còn đầu hàng là dừng lại, rồi gọi đó là số phận. Nhiều người không nhận ra mình đã đầu hàng vì họ vẫn đang sống, vẫn đi làm, vẫn ăn uống, nhưng bên trong họ đã ngừng cố, ngừng tin, ngừng thay đổi. Đó mới là lúc nguy hiểm nhất, vì không còn động lực, không còn câu hỏi, chỉ còn thói quen. Sống qua ngày, rồi qua năm, rồi qua cả đời. Đến một lúc nhìn lại, không phải tiếc vì nghèo, mà là tiếc vì mình đã không thử. Không phải không có cơ hội, mà là đã không nắm. Không phải không thể, mà là đã không đi đến cùng. Nhưng cũng cần nói rõ, không phải cứ cố là sẽ giàu, không phải cứ nỗ lực là sẽ đổi đời. Cuộc sống không đơn giản vậy. Có người cố, vẫn thất bại. Có người đi mãi, vẫn chậm. Nhưng có một sự khác biệt giữa người đi và người đứng yên. Người đứng yên chắc chắn không tới đâu. Người đi có thể chậm, nhưng có khả năng tới. Vậy nên, câu nói nếu nghèo cả đời là lỗi của bạn không hoàn toàn đúng, nhưng cũng không hoàn toàn sai. Sai ở chỗ nó bỏ qua hoàn cảnh, đúng ở chỗ nó nhắc bạn
bạn vẫn có phần trách nhiệm. Không phải trách nhiệm phải giàu, mà là trách nhiệm không bỏ cuộc với chính mình. Bạn không cần chứng minh gì với ai, không cần phải giàu để được công nhận. Nhưng bạn nên sống theo cách mà chính bạn không thấy xấu hổ. Không phải vì mình nghèo, mà vì mình đã không làm gì. Có thể bạn sẽ không lên đỉnh, nhưng bạn có thể ra khỏi đáy. Có thể bạn không có tất cả, nhưng bạn có thể có nhiều hơn hôm qua. Và điều đó đủ để thay đổi cuộc đời theo thời gian. Đừng nhìn cuộc đời như một cú nhảy. Nó là một chuỗi bước nhỏ. Mỗi ngày một chút, học thêm một thứ, làm tốt hơn một việc, hiểu mình hơn một phần. Những thứ đó không tạo ra kết quả ngay, nhưng tích lại sẽ tạo ra khác biệt rất lớn. Cái khó nhất không phải bắt đầu, mà là tiếp tục. Khi ai thấy không ai, khi chưa có kết quả, khi bạn bắt đầu nghi ngờ chính mình, đó là đoạn quyết định bạn đi tiếp hay quay lại. Và phần lớn mọi người quay lại ở đó, không phải vì họ yếu, mà vì họ mệt. Nên nếu bạn đang ở trong hoàn cảnh khó, đừng tự ép mình phải mạnh. Chỉ cần đừng dừng. Chậm cũng được, nghỉ cũng được, nhưng đừng bỏ. Vì mỗi lần bạn bỏ, bạn quay lại vạch cũ. Còn mỗi lần bạn tiếp, dù rất nhỏ, bạn vẫn đang tiến. Cuối cùng, câu chuyện không phải là bạn sinh ra ở đâu, mà là bạn kết thúc ở đâu. Không phải để hơn ai, mà để khi nhìn lại, bạn có thể nói mình đã không đứng yên, mình đã không để hoàn cảnh quyết định toàn bộ cuộc đời mình. Và nếu một ngày bạn vẫn chưa giàu, nhưng bạn đã khác, đã hiểu hơn, đã vững hơn, đã tự đứng được, thì đó không còn là nghèo, đó là đang đi lên. Và đi lên luôn có giá trị hơn đứng yên, dù bạn bắt đầu từ đâu. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.